chìm trong bóng tối vô hình, chìm trong sống chết riêng mình. Đưa tôi xa kiếp người, đưa tôi xa cõi đời, lần theo cơn gió du hơi, lần theo quá khứ xa vời, đang thong dong bước lùi vào trong màn tối. Tôi thấy mình đứng trong vườn, tôi vẽ màu sắc hoang đường lên những mộng ước vô thường về mấy con đường rồi không buồn nhớ. Tôi ngóng từng nỗi mong chờ rơi xuống nhẹ đến hững hờ. Tôi đã về với hư vô trong trái tim khô hiu hắt mùa đông. Mời khách số 10. Chào chị. Ông mới đến khám lần đầu à? Tôi khám ở bệnh viện Thanh Tâm, được các bác sĩ trong đó giới thiệu ra đây khám. Nghe nói trực tiếp ông giám đốc khám và có thuốc tốt, ngoại nhập nên an tâm. Không biết ở đây một lần khám là bao nhiêu tiền hả chị? 50.000. Hả? 5.000 hay 50? Sao mắc quá vậy hả chị? Giám đốc khám phải giá đó chứ sao nữa. Ông không thấy bệnh nhân ở đây toàn có máu mặt. Cảm ơn chị. Chào chị. Cảm ơn. Lúc nãy chị nói gì mà ông ấy bỏ đi vậy? Tôi nói giá khám ở đây là 50.000. Cái loại này chỉ muốn khám bệnh chùa thôi. Mời khách số 11. Cô tự đến hay có người giới thiệu? Dạ thưa bác sĩ, cậu Nam làm trong bệnh viện giới thiệu tôi ra. Có người trong bệnh viện giới thiệu, ra quầy thuốc của tôi sẽ được giảm giá 5%. Cảm ơn bác sĩ. Thưa bác sĩ, vẫn cần bệnh nhân đến, mình có tiếp không ạ? Lúc nào tôi bảo ngưng hay ngưng, không phải hỏi. Ra đây. Những bệnh nhân do anh em trong bệnh viện giới thiệu ra, cô nhớ ghi vào sổ. Ngay sáng mai nhớ thanh toán cho họ 10% tiền hoa hồng về mỗi giới nhé. Dạ em nhớ ạ. Riêng trường hợp cậu Nam cô giải quyết 20%. Vì sao cô biết rồi. Em hiểu. Alo. Alo, xem đậu chỗ cũ, anh ra ngay nha. Đang đông khách lắm, hôm nay có phải ngày gặp đâu. Nhưng em nhớ anh, không chịu nổi. Thôi được, chờ đi. Cô Hoa này. Dạ. Tôi phải vào bệnh viện, có chuyện đột xuất. Cô ngưng nhận bệnh nhân, hẹn với họ thông cảm, tối mai đến nha. Dạ. Đưa chị về tận cổng an toàn nha. Tại cậu ép tôi uống nhiều quá. Bây giờ thì trễ rồi. Cảm ơn nhiều. Hay là hai người vào nhà tôi chơi một lúc rồi hãy về. Mời vậy chứng tỏ chị chưa tỉnh rồi. Nhanh vừa thôi. Đúng tôi chưa tỉnh thật. Chúc vui vẻ. Bye.
Con nhìn đây. 18 và 27 cùng chia hết cho mấy? Dạ 9. 18 trên 27 chia cho 9 thì phân số giảm lược là bao nhiêu? Dạ là 2/3. Giỏi lắm, 2/3. Bây giờ thì con đã hiểu về nguyên tắc giảm lược phân số rồi đó. Hoan hô, má về. Má dặn má đi vắng, không cho người lạ già, nhưng chú Thắng là người quen. Anh có chuyện muốn nói với em. Tôi phải vào bệnh viện vì có ca mổ phức tạp. Anh cũng phải lên lầu nói với thằng Hương một câu. Tôi vội lắm. Qua bệnh viện tôi sẽ gọi điện thoại về chúc nó ngủ ngon. Anh không đi xe của bệnh viện à? Tôi đi taxi được rồi. Quý vị thông cảm. Tôi thành thật xin lỗi. Vì trong bệnh viện có ca mổ phức tạp, tôi buộc phải có mặt. Chào anh à. Xin lỗi. Vậy mai lại tới. Cắn. Dạ, Trời lạnh, anh mặc thêm áo khoác này đi. Không lên giám đốc còn được ở nhà. Lên giám đốc đêm nào cũng vùi đầu trong bệnh viện. Tưởng anh cho em leo cây, chờ sốt có ruột. Đi đâu? Đi vô trường rồi về chỗ em. Về chỗ em luôn đi. Anh chỉ muốn ngủ thôi. Làm việc suốt ngày ở bệnh viện, rồi lại về phòng khám, còn sức nào nữa mà đi nhảy nhót. Ai bảo ham đèo bồng rồi phải cắm đầu kiếm tiền. Khi nào anh thuộc hẳn về em, anh chỉ cần làm giám đốc bệnh viện là đủ. Không phải chính em khuyến khích anh mở phòng mạch tư hay sao? Phải khuyến khích bà Kiều, để bà cảm thấy lợi dụng được em, nên mất cảnh giác và làm cho anh tầm thường đi, để dễ chinh phục. Trong tình yêu, chinh phục lúc người tình tầm thường dễ hơn lúc người đó kiêu hãnh. Em dám nói với anh như thế hả? Dừng xe cho anh xuống. Anh thử nghĩ lại coi, là một giám đốc bệnh viện mở phòng mạch tư để của nhân độ thế là chính hay kiếm tiền là chính? Sự thật, em muốn gì khi bỗng nhiên trở giọng như thế? Khi bắt đầu yêu anh, em phải bỏ chồng bỏ con theo anh, vì em yêu một bác sĩ hùng cao cả. Khi thấy anh quá say mê với bệnh viện, với mục tiêu giám đốc, và quá nhiều trách nhiệm với ngôi nhà cũ, với mục tiêu mở phòng mạch tư để kiếm tiền, em Linh cảm thấy một ngày nào đó khi đạt được mục đích, anh sẽ hất bỏ em, giống như anh đã từng hất bỏ y tá Bình. Nên em phải cảnh tỉnh anh trước. Đến vũ trường. Anh nghĩ đến với Hồng, thậm chí tiến tới hôn nhân với cô ta thật nhanh, là có thể quên được em. Nhưng anh đã sai. Càng cố gắng đến cái đích ấy, anh lại càng nhận ra tình yêu không dễ thay thế. Và anh chỉ càng thấy anh không thể thiếu em được. Và anh quay trở lại
Đúng như vậy. Bây giờ anh hoàn toàn thông cảm việc em nuôi thằng bé. Thực sự không phải anh lo mình không có khả năng nuôi thêm 1, thậm chí 3 đứa trẻ. Anh không muốn chúng ta chia sẻ tình cảm với người khác. Có thể coi đó là cơn sốc ích kỷ nhất thời. Nay đã qua rồi. Em cảm ơn anh đã quay trở lại. Nhưng giá như sẽ đẹp biết bao. Anh hãy nhớ lại những lúc ấy. Em đã quỵ lụy năn nỉ, chỉ thiếu quỳ dưới chân anh. Bao nhiêu bạn bè người thân chúc mừng ngày cưới. Em chỉ thiếu điều chui xuống đất khi sự đổ vỡ xảy ra. Cho anh xin lỗi. Anh rất hối hận. Là một bác sĩ có bản lĩnh, vậy mà suýt nữa em gây hại cho một bệnh nhân trong ca mổ, chỉ vì bị phân tâm bởi nỗi đau bị anh ruồng bỏ. Đến lúc đó em vẫn cứ tiếc anh, vẫn cứ trăn trở hoang mang. Không rõ em chọn thằng bé mà không chọn anh là đúng hay sai lầm. Lỗi hoàn toàn tại anh. Nhưng bây giờ anh đã trở lại, lòng em nhẹ nhõm rất nhiều. Nhưng thú thật, em không sao nhìn nhận lại được anh với tình cảm như cũ. Vết thương cũ quá đau, quá nặng, không thể lành đi trong một sớm một chiều. Anh hiểu. Chỉ cần em tha thứ cho anh, còn anh sẵn sàng chờ đợi, coi đó như một sự trừng phạt. Có điều này em muốn hỏi anh, có phải chính anh đã tìm thấy thằng bé và viết thư cho em không? Sao em lại nghĩ là anh? Em suy nghĩ rất nhiều về lá thư ký tên, người quan tâm. Cố đoán người đó có thể là ai. Có lúc em nghĩ đó là anh. Cho đến giờ rồi thấy anh ở quán Chiều Tím, khu vực thằng bé tập trung đánh giày, mà lá thư đã nói. 10 phần em chắc chắn là anh. Anh đã tình cờ gặp thằng bé ở đó. Thưa ba, nội làm cơm xong rồi, con mang vô cho ba nha. Má có về không? Má gọi điện nói từ trường về, má tới thẳng công ty không về nhà. Để ba ra ngoài bàn ăn cũng được. Dạ. Ba con ăn cơm ngoài này. Mời má ăn cơm. Thanh à, về chuyện con quá căng thẳng với má con Kim, theo má, con nên xem xét lại. Hôm nay con ra đây ngồi ăn cơm cho má và con Kim vui, chứ không phải để nghe chuyện đó. Con cũng có nhiều chuyện không bằng lòng với má, nhưng con thấy ba không nhìn mặt má nữa, chỉ vì má quan tâm tới công ty hơn, là quá khắt khe. Chuyện người lớn,
Ba cấm con xía vô. Con chào má, chào anh. Ủa, sao má nói trưa nay má không về? Vô lấy chén đũa cho má ăn đi. Ở đó mà hỏi. Dạ. Ngồi xuống ăn luôn đi con. Dạ. Có chuyện này em muốn nói cùng cả nhà. Vì vậy thay vì đến công ty, em về thẳng nhà, tiện có anh. Em muốn nói anh nghe luôn. Con cứ ngồi ăn cơm cho hết bữa đi đã, rồi muốn nói gì nói sao. Con xin phép má cho con nói luôn, để anh Thanh khỏi đợi. Việc em xin nghỉ dạy để tập trung vào công việc của công ty, em đã giải quyết xong. Hôm nay em vừa nhận được quyết định cho thôi việc của Sở Giáo dục. Cái gì? Con vừa nói cái gì? Má con nói đã nghỉ dạy học. Má quyết làm vậy để chống lại ba. Con xin lỗi vì bây giờ mới nói cho má biết. Chuyện này con đã nói với anh Thanh rồi. Vì tình hình của công ty gặp rất nhiều khó khăn. Mình kinh doanh không phải đơn thuần là vì làm giàu để cải thiện cuộc sống gia đình, mà còn vì không thể nào phụ lòng tin của ông Lý Hán. Nếu con vừa dạy học vừa kinh doanh một cách nửa vời thì chuyện dạy học của con cũng dở dang, mà chuyện kinh doanh cũng không đâu vào đâu. Lỡ có chuyện gì xảy ra, không biết nói với vợ chồng ông Hán thế nào. Việc kinh doanh từ đầu đã có vợ chồng cậu Tường lo rồi kia mà. Tất cả là vì má con nghi ngờ cậu Tường mà sinh ra chuyện này. Hay cậu Tường đã để xảy ra chuyện gì? Con xin má hãy tin ở con. Là người từ xưa đến nay, con chỉ biết tôn trọng mọi quyết định của chồng. Con đã từng chọn nghề giáo như chọn đạo để giữ gìn truyền thống gia phong. Nay con buộc phải chọn con đường khác. Chẳng khác gì một mình con chống lại tất cả, chống lại chính con, cũng là có nguyên nhân của nó. Tôi biết nguyên nhân rồi. Chân lý kinh tế thị trường bây giờ, trí thức rẻ hơn nhà buôn. Nhưng không cần nhiều điều nữa. Tôi đã từng can ngăn, đã từng nói nặng nói nhẹ với cô về chuyện này rồi phải không? Em không thể còn con đường nào khác. Còn ở nhà này cũng không thể có chỗ cho người đàn bà chống lại chồng mình, người đàn bà ly khai khỏi truyền thống gia tộc. Đã cố ý như vậy, là cô không muốn ở cái nhà này, hay là cô muốn cả nhà này phải theo cô? Sao anh nỡ suy diễn nặng nề như vậy? Chị nói vì thể diện với gia đình ông bà Lý Hán, tôi nghe không vào. Tôi không quên hồi ông Lý Hán đến, chị coi ông ấy chẳng ra gì. Ba đã phản đối rồi, sao má vẫn viết đơn xin nghỉ vậy? Rõ ràng má quá đáng. Không ai được nói thêm nữa. Nhà nào cũng chỉ một nóc thôi. Nếu cô không đi khỏi nhà này, tôi sẽ đưa má và con Kim đi chỗ khác. Như vậy là... Tôi nói vậy, cả nhà hiểu thế nào thì tùy. Chồng giận thì mình phải biết nhịn. Mà xưa nay chị có phải không biết nghe lời chồng đâu. Vào năn nỉ, xin lỗi anh ấy đi. Má chẳng biết thông cảm với ba gì hết. Giữa lúc chuyện ở bệnh viện đang làm ba đau khổ, má lại đổ thêm dầu vào lửa. Có im đi không? Chính con mới là người đổ thêm dầu vào lửa. Chuyện người lớn biết gì mà nói leo. Má tưởng làm bà chủ dễ lắm á.
Má cũng nóng trong chuyện này. Cho má xin lỗi. Sự thật về việc kinh doanh của con má đâu có biết. Nhưng má không muốn vì bất cứ chuyện gì khiến cho gia đình đang yên lành thành ra đổ vỡ. Nếu biết trước vậy, thà nghèo túng như trước còn hơn. Vì má, con nhẫn nhịn một bước đi. Má tha lỗi cho con. Nếu chỉ riêng chuyện tình nghĩa vợ chồng, không cần má nói, con có phải cắn cỏ lại anh để cho vợ chồng hòa thuận, con cũng có thể thực hiện. Nhưng mâu thuẫn không còn nằm trong khoảng đất riêng ấy nữa. Con có làm theo lời má dạy, anh cũng không tha thứ cho con. Chị bằng cứ coi như con có tội với má, với ảnh, với con Kim, chịu kèm theo mọi định kiến xấu. Cho đến một lúc nào đó mọi người sẽ hiểu con. Nghĩa là con đành phải đi má. Má tự tin như vậy sao? Chuyện kinh doanh mấy năm nay, bao nhiêu đại gia còn xếp hàng ra tòa. Má nghĩ mình có thể hơn cậu Tường à? Lỡ má nhúng tay vô, công ty thua lỗ, cả nhà sẽ hiểu má theo cách nào? Những việc làm vì lợi nhuận không thắng không làm. Nhưng những việc làm vì danh dự, có thất bại cũng phải chấp nhận. Có điều mình đã chọn con đường buộc mình phải có sự hy sinh quá lớn lao. Má quyết không thể để thất bại, trừ phi trời muốn vậy. Vậy thì con đứng về phía trời. Vì trong chuyện này ba đúng, má sai hoàn toàn. Kim, về phòng ngay, vào ngay. Má xin con, nếu con bỏ nhà đi, tình hình ngày càng sẽ xấu thêm thôi. Con cứ tạm nể má đừng đi, rồi má sẽ nói chuyện riêng với chồng con. Má tin anh ấy sẽ nghĩ ra, và sóng gió sẽ tan thôi con à. Chị Bình, chị Thoa được cử đi học hành thử bác sĩ. Nè, chúc mừng nghe. Hôm qua chị Oanh cũng đã trao đổi với tôi và Thoa rồi. Vài năm nữa mấy ông chích ở khoa này cũng thành bác sĩ hết. Mọi người đến nhận lương đầu tháng nghe. Chủ nhiệm mới có khác, có tiền thưởng không? Cứ nhận đi rồi sẽ biết. Chị Bình đăng ký đi. Ủa sao nhiều vậy? Lương tăng 10%, tiền trực đêm gấp đôi và tiền thưởng. Sợ nhiều quá xài không hết, đưa tôi xài giùm cho. Tại vì bất ngờ, chứ tôi đâu có chê tiền đâu. Có người cũng mờ cái mắt ra vì tiền, vậy mà có hồi làm bộ sĩ. Chị nói cái gì? Dám nói lại lần nữa không? Chị làm gì? Bình, anh đã nói em không dính vào rồi cơ mà. Chị phải sinh sự với chị ấy mới được hay sao? Người ta có tật giật mình, chứ tôi có sinh sự với ai đâu. Tôi xin cô ngon rồi, ai cũng biết cô ngon rồi. Chị Hòa có đến lãnh lương không? Hay còn đứng ở đó cãi lộn? Sao chế độ lương mới mà tiền của tôi ít thế này? Chị có tính nhầm hay không vậy? Đọc kỹ đi rồi hãy thắc mắc. Lương chính làm đủ ngày như mọi người, nhưng chất lượng loại B.
Tiền thưởng không có, vì gây ra một số đụng chạm với bệnh nhân. Tiền trực đêm không có, vì tất cả những ngày trực đều nhờ người khác trực thay. Còn thắc mắc gì nữa không? Tiền trực đêm không có tôi không cần, nhưng tiền thưởng không có là vô lý. Tôi lên gặp bác sĩ Oanh. Được cái nọ phải mất cái kia. Chị đừng nên tham quá. Đã ăn lọc của bác sĩ Hùng ở phòng mạch rồi thì thôi lọc bệnh viện đi. Tôi biết vì sao mọi người hùa nhau cô Lập tôi rồi. Thử hỏi bác sĩ Hùng không lên giám đốc thì bệnh viện này có được thay đổi như ngày hôm nay không? Không có bác sĩ Hùng, mọi người làm sao được tăng thu nhập như bây giờ? Rồi cả khối người lên ông lên bà. Sao mau quên quá vậy? Tiền lương ở phòng mạch gấp 3 gấp 4 lần ở đây. Không có tiền thưởng tôi chả cần. Chị vừa nói năng những gì tôi đều nghe hết. Mời chị lên phòng tôi, chúng ta nói chuyện riêng. Xin được hỏi lý do nào khiến anh công khai lên án bác sĩ giám đốc? Anh không muốn nói, nhưng cô ta cáo mượn oai hơn một cách quá đáng. Mời anh Nam lên lãnh lương. Chị hãy nhắc lại tất cả những điều chị đã nói ở phòng trực, rồi tôi sẽ nói cho chị rõ. Em không có tiền thưởng là chuyện bất công cho em. Chị về viết tất cả điều cho là bất công. Tôi sẽ chuyển cho bác sĩ Hùng. Tại sao phải làm như vậy? Vì tôi biết nếu có giải thích thế nào chị cũng không tâm phục khẩu phục. Nên cách tốt nhất để người vừa là giám đốc vừa là người ưu ái chị giải quyết. Chị có dám viết không? Em sẽ viết ngay bây giờ. Chị viết đi. Hôm nay mời em xuống căng tin để chúc mừng vì chúng ta đã gần nhau lại. Đi thì đi, nhưng cũng chưa gần lắm đâu. Tại sao? Trước đây con người em rõ ràng, còn con người anh mù mờ, nên chúng ta có khoảng cách lớn. Còn bây giờ ngược lại, nghĩa là chúng ta cũng chẳng hề gần nhau lại được bao nhiêu. Em tự nhận mình đang mù mờ. Em tính đùa hả? Em nói thật đó. Em không hiểu sao mình có thể hớn hở khi được bác sĩ Hùng, người mà mình những căm ghét chống đối, ban ơn. Và tại sao không đủ dũng khí từ chối như anh? Chuyện này chị Anh đã nói với em rồi. Em và chị ấy hoàn toàn xứng đáng được khẳng định ở vị trí mới. Nhưng về nhà, mỗi khi một mình suy nghĩ, em đều cho đó là tự ngụy biện. Sự thật có vẻ như tất cả những người chống đối lại bác sĩ Hùng được anh ta đắm miệng bằng miếng bánh lợi nhuận, mỹ dân, để đổi lấy sự câm miệng, và sau đó là sự ủng hộ anh ta. Ngay chị Oanh cũng không ngoài tâm lý đó. Chị ấy cộng tác thân thiết với bác sĩ Hùng một cách bất ngờ. Em đã đánh giá sai chị Anh. Chị ấy chỉ phủ nhận cái xấu của bác sĩ Hùng, nhưng còn những cái tốt của anh ta chị ấy biết công nhận, dù là sự công nhận đắng cay. Đặc tính đó của chị Anh có từ khi bác sĩ Hùng còn ở khoa và còn yếu thế. Khi cái xấu được hiểu là thủ đoạn, anh dám bảo cái tốt là thật thà trong một con người. Nếu bác sĩ Hùng được chị Oanh hiểu như vậy, phải chăng chị Oanh cũng đang học cách sống thủ đoạn? Em nhận ân huệ từ bác sĩ Hùng để không tiếp tục vạch mặt anh ta, dùng thủ đoạn chiếm quyền và đối xử tệ với bác sĩ Thanh. Cũng là em đang sống thủ đoạn. Nếu cứ phải triết lý tới cùng mọi sự như em thì anh cũng thủ đoạn. Và tất cả chúng ta đều mù mờ như nhau.
Thôi quên chuyện này đi em. Đây là chuyện không thể quên được. Em vẫn nuôi nó để kiểm chứng đến cùng. Màn đêm tăm tối vây quanh, chợt tan cho nắng long lanh. Bên tôi bao tiếng cười, giang đôi tay đón mời, dìu tôi xa chốn vô mình, về vui kiếp sống nhân sinh, mang theo trong cõi lòng tình yêu cuộc sống. Yêu quá màu trắng ân tình, êm ái màu trắng bên mình. Tôi thấy nhiều giấc xuân nồng, màu sắc tươi hồng làm tim hồng